đến với chương trình Đàm Đạo Lịch Sử, một chương trình được phát vào lúc 21 giờ mỗi tối chủ nhật hàng tuần trên kênh của Tuấn Tiền Tỷ. Tôi thừa nhận tướng Giáp rất sành sỏi binh nghiệp và khôn ngoan hơn, tài giỏi hơn tôi đã đành, mà còn hơn cả tướng Kogi và tướng Nava. Tôi hân hạnh được làm đối thủ của tướng Giáp, được làm kẻ chiến bại trực tiếp của một người tài giỏi như tướng Giáp. Tôi ngưỡng mộ và kính phục ông. Đó là lời thán phục của tướng De Castries dành cho đại tướng Võ Nguyên Giáp của Việt Nam, người đã chỉ huy chiến dịch Điện Biên Phủ, rung động Nam Châu, chấn động địa cầu. Câu hỏi đặt ra đó là bối cảnh nào đã dẫn đến chiến dịch Điện Biên Phủ, và tại sao lại là Điện Biên Phủ mà không phải là một địa điểm khác? Pháp có biết điểm yếu của Long Chảo Điện Biên Phủ hay không? Tại sao Pháp vẫn cứ xây pháo đài ở đó? Tướng 5 sao của Pháp mà ngu đến như vậy hay sao? Sau một loạt những thất bại quân sự, chính phủ Pháp đã 7 lần thay tổng chỉ huy quân đội ở Đông Dương mà không hề cải thiện tình hình. Quân Pháp ở trên chiến trường đang ngày càng rơi vào thế phòng ngự bị động. Chính vì thế nên ngày 7 tháng 5 năm 1953, với sự thỏa thuận của Mỹ, Pháp đã cử tướng Henry Lava sang Đông Dương để làm tổng chỉ huy quân viễn chinh Pháp. Henry Lava là đại tướng 5 sao, 55 tuổi, lúc đó đang phụ trách nhiệm vụ tham mưu trưởng ở cơ quan phòng thủ OTAN, cơ quan thuộc NATO. Nava chưa hề bước chân tới Đông Dương, chính vì thế nên ban đầu Nava đã từ chối. Thế nhưng thủ tướng Pháp là Mayer đã phản đối gay gắt và cho rằng việc đại tướng không biết gì về Đông Dương cũng là một lý do để tôi cử đại tướng đến đây. Đại tướng sẽ nhìn vấn đề bằng một cặp mắt rất mới mẻ. Chúng ta đang bị kẹt ở trong ngõ cụt, chúng ta phải tìm một lối thoát danh dự cho nước Pháp. Đại tướng hãy giúp chúng tôi. Ngày 12 tháng 11 năm 1953, Thủ tướng Pháp vừa mới lên nhận chức là Lallienne. Mặc dù là người của phe ủng hộ chiến tranh, thế nhưng trước sức ép của dư luận, nhất là sự phản đối của các nghị sĩ phản chiến, ông đã tuyên bố rằng nếu một giải pháp danh dự xuất hiện trong khung cảnh địa phương hoặc trong khung cảnh quốc tế, nước Pháp sẽ vui lòng chấp nhận một giải pháp ngoại giao cho cuộc chiến tranh ở Đông Dương. Ngày 21 tháng 5 năm 1953, Henry Lava đã đến Việt Nam để khảo sát tình hình về Đông Dương và lên kế hoạch cho cuộc chiến ở đây. Kế hoạch lúc đầu của Nava không hề có một chữ nào liên quan tới Điện Biên Phủ cả. Tựu chung lại, nó chỉ có 2 bước. Bước 1 là yêu cầu quân Pháp ở miền Bắc phải cố thủ, tấn công miền Nam Việt Nam trước. Giải quyết xong được miền Nam rồi thì tới bước 2, đó là mang quân ra miền Bắc Việt Nam, càn nốt một lượt là xong. Đây là kế hoạch không chỉ có Hội đồng Quốc phòng của Pháp gật đầu tâm đắc, mà đến cả Mỹ nghe xong cũng phải tấm tắc khen hay. Sở dĩ Mỹ cũng có mặt trong cuộc chiến này, đó là bởi Mỹ rất muốn ngăn chặn cái phong trào cộng sản đang nổi lên ở châu Á Thái Bình Dương. Ngoại trưởng của Mỹ đã phát biểu rằng đứng về chiến lược, quyền lợi của Mỹ ở các vùng Viễn Đông gắn chặt với các đảo ở bờ biển vùng đó. Các đảo đó có 2 cứ điểm ở trên lục địa, phía Bắc là Triều Tiên, còn phía Nam là Đông Dương. Chính vì thế nên Mỹ không hề muốn Pháp đầu hàng. Thậm chí là năm 1953, Phó Tổng thống Nixon còn đích thân tới Việt Nam để nắm bắt tình hình và tuyên bố hùng hồn rằng cuộc chiến chống lại Việt Minh có tầm quan trọng vượt ra khỏi biên giới Việt Nam. Chính vì thế nên các bạn Pháp của tôi hãy tin rằng các bạn sẽ không phải chiến đấu mà thiếu đi sự giúp đỡ của Mỹ. Đây thực sự là một thế trận quá khó cho Việt Nam khi mà một mình phải chống lại nguyên dàn mafia, toàn cái bọn đế quốc hàng đầu thế giới. Trong khi đó, nhìn lại xung quanh những người anh em của mình chưa dám khẳng định là họ có giúp mình hay không. Thế nhưng mà cơ sở để họ giúp cũng không có gì nhiều. Với Liên Xô thì thời điểm này là thời điểm mà Liên Xô đã bắt đầu thực hiện chính sách ngoại giao hòa hoãn. Chính vì thế mà Liên Xô cũng chỉ muốn đi đến một giải pháp hòa bình cho vấn đề Đông Dương, ngăn chặn Mỹ mở rộng cuộc chiến tranh ở Đông Dương, gây ảnh hưởng tới những người anh em xã hội chủ nghĩa của mình. Đó là về mặt tình cảm. Còn về mặt lý trí thì Đông Dương không phải là khu vực có liên quan tới quyền lợi sát sườn của Liên Xô. Chính vì thế nên họ đâu có rảnh mà đi can thiệp làm gì. Chưa kể Liên Xô còn đang rất nhiều việc sau khi Stalin mất vào ngày 5 tháng 3 năm 1953. Thượng tầng của họ lúc đó đang rất xáo trộn. Còn với người anh em Trung Quốc thì rõ ràng Việt Nam mà có chuyện thì tất nhiên bố bảo Trung Quốc cũng không dám khoanh tay đứng nhìn, vì hai nước sát cạnh nhau mà. Thế nên chắc chắn Trung Quốc cũng sẽ bị ảnh hưởng rất lớn. Mỹ với Pháp nó đặt một dàn tên lửa ở sông Tô Lịch nó bắn thôi thì chấp dân Trung Quốc xốc quần chạy trước 2 cây số cũng không thể nào thoát được. Chính vì thế nên Trung Quốc buộc phải ra tay giúp Việt Nam để cứu mạng của họ. Thế nhưng đen một cái, bối cảnh lúc đó là năm 1953 mà Trung Quốc mới giành được chính quyền năm 1949. Trung Quốc mới chỉ có 5 năm được yên ổn làm ăn mà thôi. Thế nên tiềm lực của họ cũng chẳng có nhiều. Động cơ của Trung Quốc lúc này cũng chỉ là muốn mượn Việt Nam làm con tốt để cùng với Liên Xô có chỗ đứng ở trên bàn đàm phán với Anh, Mỹ và Pháp mà thôi. Đây là một bối cảnh vô cùng khốn nạn đối với Việt Nam.
Mỹ và Pháp thì nó muốn đánh, nhưng mà các anh em nhà mình thì chỉ đứng ngoài can bằng mồm theo kiểu thôi anh ơi đừng đánh thằng em nữa, ngồi vào đàm phán một tí đi cho nhẹ nhàng. Còn với Việt Nam thì mình chưa hiểu, hai ông anh này cũng khôn bò mẹ ra, mình mà không đánh bớt đổ được tí máu thì cuối cùng cũng chỉ là con rối trong mắt của hai ông ấy để hai ông ấy điều khiển mà thôi. Chính vì thế nên buộc phải đánh, khó cũng phải đánh. Pháp rồi Mỹ, thậm chí nó gọi thêm cả thằng Anh vào thì mình cũng phải đánh. Chỉ có đánh thì sau này con cháu mới được độc lập, được tự chủ, được tự ra quyết định trên phần đất của mình. Chứ không thì Liên Xô và Trung Quốc nó cứ bảo gì là mình phải nghe đấy, cực kỳ mệt. Bác Hồ đã nhìn ra được rất rõ điều này, thế nên trong ngày mùng 2 tháng 9 năm 1953, trong lời kêu gọi nhân cách mạng tháng 8 và ngày Quốc khánh, bác có viết rằng chúng ta bao giờ cũng chủ trương hòa bình, nhưng chúng ta biết rằng cuộc kháng chiến trường kỳ và gian khổ có thắng lợi mới giành được hòa bình. Chỉ có thống nhất và độc lập thật sự mới có hòa bình. Em xin nhắc lại, bác có nói rất rõ, chỉ có thống nhất và độc lập thật sự mới có hòa bình. Quan trọng nhất ở đây là chữ thật sự, phải độc lập thật sự chứ không phải dựa dẫm vào ai cả, thì khi đó chúng ta mới có hòa bình. Từng câu từng chữ của bác được tỉa tót vô cùng thâm sâu, vừa giúp nhân dân hiểu được cái bối cảnh của đất nước mà lại vừa không có ý lên gân lên cốt với các nước xã hội chủ nghĩa như là Trung Quốc hay Liên Xô. Đó là bối cảnh cực kỳ khó khăn của Việt Nam trong thời kỳ đó. Thế nhưng khách quan mà nói thì mình vẫn còn cái rất sướng, chứ toàn khổ như thế thì làm sao mà có thể chống được giặc. Cái sướng nhất của mình là ngày đó Pháp và Mỹ nó cãi nhau như chó vì mỗi người nhìn Đông Dương theo một hệ quy chiếu. Mỹ thì nó quan tâm tới việc chống lại sự lan rộng của chủ nghĩa cộng sản và hạn chế ảnh hưởng của Trung Quốc tại Đông Nam Á. Thế nhưng ông Pháp thì chỉ muốn duy trì sự hiện diện của mình tại Đông Nam Á và tìm mọi cách để tránh sự đổ vỡ của Liên Hiệp Pháp. Chính vì hai ông lớn này có hai mục tiêu hoàn toàn khác nhau, thế nên khi mà Pháp thua trận liên tục ở trên chiến trường và rơi vào cái thế cực kỳ yếu rồi thì cái cách nghĩ của Mỹ và Pháp cũng trái ngược nhau hoàn toàn. Pháp thì chỉ muốn tìm mọi cách để rút lui khỏi Việt Nam, thế nhưng mà phải rút lui ở trên cái thế ngẩng cao đầu cơ, phải rút lui theo kiểu ấy anh ấy là anh không thèm đấm chú thôi, chứ anh mà đấm nhá kiểu gì chú chả chết, thôi nhường anh chỗ này đi, anh nhường chú cái này. Đấy, cái tư tưởng của Pháp trước khi diễn ra trận Điện Biên Phủ là như vậy. Còn tư tưởng của Mỹ thì họ muốn theo kiểu bạn sợ à, đánh bỏ mẹ đi chứ, để tôi gọi hội đến ứng cứu bạn. Mỹ lập tức nhấc máy lên gọi cho người bạn nối khố của mình là Anh để rủ đi đấm nhau. Thế nhưng ông Anh bảo là ôi bạn ơi, đánh nhau có giải quyết được vấn đề gì đâu, mình mang quân sang đánh Việt Nam, Trung Quốc nó cũng mang quân sang đấy bảo kê, thế thì lại thành đổ dầu vào lửa, có khác gì cuộc chiến ở Triều Tiên mới chấm dứt đâu. Chưa kể là tôi chả thấy được lợi lộc gì ở đây cả, bạn thích thì thôi cứ đi đánh nhau một mình đi. Mỹ nghe thấy thế thì cay lắm, hai thằng đang thân nhau tự dưng lại quay ra giận dỗi. Thế nhưng điều này rất đúng với ý đồ của Pháp. Pháp thì tham như hoãng ấy, nó chỉ muốn một mình Mỹ nhảy vào cái đất Đông Dương này thôi, chứ nhiều ông nhảy vào quá, đến lúc xơi được Việt Nam rồi thì không biết phải chia chác như nào. Chính vì thằng Pháp nó quá tham như vậy, cùng với đó thì mục tiêu của nó và Mỹ không hề trùng khớp nhau, thế nên Việt Nam mình mới có cửa để đánh đuổi nó khỏi Điện Biên Phủ. Chứ nó mà cũng kêu gọi được toàn bộ 500 anh em nhà chúng nó đến để hỏi thăm mình thì cũng chưa biết như thế nào cả. Đó là toàn cảnh vĩ mô của chiến dịch Điện Biên Phủ năm 1954. Quay trở lại với kế hoạch của Nava thì đây là một kế hoạch rất chỉnh chu của vị tướng 5 sao được đào tạo bài bản. Ông này muốn tập trung đánh mình ở miền Nam, rồi sau đó tiếp tục dồn quân ra đánh mình ở miền Bắc. Thế nhưng Bác Hồ đã không hề e ngại điều đó một chút nào cả, và chiến lược của Bác đề ra là phải xé lẻ chúng nó ra để đấm, không cho chúng nó có cơ hội tập trung quân. Bác đã ví rằng bàn tay nắm lại thì thành quả đấm mạnh, nếu duỗi ra thì bẻ gãy từng ngón rất dễ. Ta phải có cách buộc khối cơ động của địch phải chia ra làm 5, làm 7 mảng mà tiêu diệt dần, làm cho chúng thất bại hoàn toàn. Pháp nó tập trung quân giữ chủ chốt ở những vùng đồng bằng. Chính vì thế nên không tội gì mình đâm đầu vào những chỗ đó cả. Cứ chỗ nào lực lượng của nó mỏng, chỗ nào dễ đánh thì mình hỏi thăm trước. Đặc biệt phải chú trọng khu vực Tây Bắc, bởi chỗ đó giáp với Trung Quốc. Có được khu đó thì nước bạn có viện trợ gì cũng dễ hơn. Tất nhiên Trung Quốc nó cũng chẳng tốt bụng đến độ là viện trợ không công cho mình đánh Pháp. Trung Quốc viện trợ để nó không bị kẻ thù đe dọa từ phía nam nước nó mà thôi. Chính vì thế nên nhìn ở một mặt thì Trung Quốc giúp đỡ Việt Nam nhiều lắm, từ cái mũ, đôi giày, cái kim sợi chỉ cho đến cái ô tô. Thế nhưng một mặt thì Trung Quốc cũng phá Việt Nam kinh lắm. Nó chính là thằng đã chủ động chia cắt Việt Nam làm hai ở trong hội nghị Geneva, bởi nó rất sợ Việt Nam mình mạnh quá thì nó lại không gây ảnh hưởng lên mình được. Với Trung Quốc thì tốt nhất Việt Nam phải yếu nó mới dễ thao túng,
Thế nhưng yếu khu nào thì yếu, còn cái khu ở gần nó thì phải ổn định, thì an ninh quốc gia của đất nước nó mới ổn định. Đấy mới chính là ý đồ thâm sâu của Trung Quốc. Quay trở lại với câu chuyện của Việt Nam thì ngày đó mình cũng nhìn ra được ý đồ của Trung Quốc, thế nhưng buộc phải giải quyết từng bước, chứ sức mình chưa thể nào làm cả hai cái cùng một lúc được. Phải đuổi được thằng Pháp đi đã rồi mới có thể tính tiếp. Chính vì thế mà trọng tâm của mình là khu vực Tây Bắc phải được ưu tiên hàng đầu. Đó cũng chính là lý do mà đầu tháng 11, tình báo của Pháp đã phát hiện ra đại đoàn 316 của mình bắt đầu hành quân lên Tây Bắc. Pháp đã ngay lập tức cho quân lên Lai Châu và Điện Biên để ngăn đợt tấn công của mình lại. Đến thời điểm này thì cái tên Điện Biên Phủ mới được trở thành điểm nóng ở trong chiến lược của Nava. Đến đây rất nhiều người đã đặt ra câu hỏi rằng đó là tại sao Pháp phải đánh theo lối đánh của mình làm gì vậy? Mình lên Tây Bắc thì nó cũng phải cho quân lên giữ Lai Châu và Điện Biên là sao? Sao tướng của nó là tướng 5 sao mà lại ngu đến như vậy? Tự nhiên đi rúc đầu vào cái lòng chảo Điện Biên Phủ rồi chết ở trong đó. Thực tế, Pháp nó cũng chẳng ngu như anh em mình nghĩ. Nó đánh nhau nổi tiếng thế giới từ thời Napoleon mất rồi. Thế nên về quân sự nó đâu có khờ khạch đến như vậy đâu. Bản chất cái việc nó phải cho quân nhảy dù gấp xuống Điện Biên Phủ là để bảo vệ Lào. Tại sao lại bảo vệ Lào? Lý do này nghe chẳng thuyết phục gì cả. Thế nhưng đó chính xác là động cơ mà Pháp đang làm. Sở dĩ có điều này đó là bởi trong 3 quốc gia ở Đông Dương thì Lào là nước trung thành nhất với Pháp. Lào không có quá nhiều yêu sách khi tham gia khối Liên hiệp Pháp. Chính vì thế nên Pháp không muốn bỏ rơi Lào. Và nếu nhìn trên bản đồ thì chúng ta có thể thấy Điện Biên Lai Châu rất gần với Luông Pha Bang của Lào. Mà Luông Pha Bang là một nơi được coi là kinh đô chính trị và tôn giáo, một biểu tượng cho sự thống nhất của đất nước Lào. Chính vì thế nên nếu như Pháp mà để khu vực này bị chiếm đóng thì nó mất điểm hoàn toàn trong mắt của tất cả các đồng minh mà Pháp đang muốn mời gọi ở Đông Dương. Để mất khu vực này thì Pháp làm gì còn mặt mũi đâu để lên chương trình xác tanh gọi vốn của Mỹ nữa. Thế nhưng cái này thì liên quan gì đến Điện Biên Phủ đâu nhỉ? Câu trả lời đó là bởi Pháp không thể nào đứng quân ở Luông Pha Bang để phòng thủ trực tiếp chỗ đó được. Do địa hình ở đây quá khó để đứng quân, núi non hiểm trở, toàn bộ là rừng che phủ, chưa kể là hệ thống giao thông rất nghèo nàn. Chính vì thế mà tướng 5 sao của Pháp mới phải tính đến phương án bảo vệ Luông Pha Bang một cách gián tiếp, đó là bảo vệ Điện Biên Phủ. Còn Điện Biên Phủ thì sẽ còn Luông Pha Bang. Đó cũng chính là lý do mà Pháp dồn rất nhiều nguồn lực vào để xây dựng lòng chảo Điện Biên Phủ. Pháp thừa hiểu những ưu và nhược điểm của Điện Biên Phủ, thế nhưng trong rất nhiều những phương án xấu thì phương án xây dựng tập đoàn cứ điểm ở Điện Biên Phủ là phương án ít xấu nhất. Cụ thể như nào, tất cả sẽ có vào số sau trên kênh của Tuấn Tiền Tỷ. Còn bây giờ, nếu như sếp có nhu cầu mua TV thì có thể tham khảo website bên em là prbs.vn và nhớ đọc phát Tuấn Tiền Tỷ để nhận phần quà trị giá 150k từ em nữa nhé.